Mày nó trắng vãi lột. Trắng quá thì mẹ. Ê sao họ ơ kìa đi còn mẹ cái tường đây tường đây lên khối chừng đó trời ơi có nhà một để tập mẹ không mày được hai là không bài quẩy ô slow nó tranh trước đấy tranh không vào bên kia bị chói này nó kìm một lúc rồi làm cả lát rồi ô trời tắt nguy hiểm hơn thì đúng đà không góc rồi ui đi mẹ muốn đi trốn ạ mày đấy thì mẹ mà skill ăn cả rồi rồi không phải tao không bao giờ từng có đấy được quá nó trong hốc có xây cho em không xây em không ôi ui đi mẹ lột nó vào bên trong trắng
Đi cò mẹ trắng quá. Vào đi rồi ơi bọn này. Đi con mẹ nghe tiếng nó thủng. Bên trên đây. Chớ. Hello. Chỉ số đấm bốc đấm vỡ một mấy thật trò. Bạn các bạn uống thằng dùng bên trên 3 level đấy chứ. Chỉ số đấm bốc cả mà hơn này ạ. Đấy là được cả vỡ một. Đang cùng cho bây giờ đây không đang biết. Tao thế à? Các bạn đủ. Nó khuất rồi, cắm buồn rồi. Nó được phun là. Ta cố gắng lên đẩy đây. Đi còn mẹ. Một viên hết đạn. Ôi là sau trước này. là đéo bắn này. Ui, đó. Em đeo đi. Tao tính quả có lâu rồi. Lấy nào rồi? Bên lãnh tháo một kìa. Đây là cái này rồi. Bị mẹ khó cắn. Em bị chó cắn mà em nhìn gì đâu. Em thấy thằng sếp môi tưởng chạy lên trên.
Không chạy ra mình chưa biết được là chưa biết được con mạnh đấy mà phải xem đã. Mẹ. Oh shit, sorry. Ra ra Ui, chạy rồi đi luôn rồi. có thể nó móc vào sau lưng anh nhá. Cao mày đó nó móc thì rất đéo nó cao sao chết Tao cua phải không? Tao về đây, tao chạy tới đây rồi. Tao chạy ra được những cú điểm rồi. Nó vào. Nè này. Không phải YouTube. Cái này được không? Thì còn mẹ nhá. Bó nó cũng nghe. Ê, tôi bó rồi. Rau sai, mùi rau sai. Tao dính anti. Chấm. Có cái thứ không? Dạ. Không có cái thứ có con riêng thôi. Không phun. Máy nó đặt đẹp gì không? Sao về. Đó, mà Tôi biết mà. Giờ có 5 mốc đây, gặp có 5 mốc đây. Dạ. Kim Anh 2 bác sĩ phục hồi 2488. giờ chúng bắt đầu. Hai Đảo đây thôi đó, chưa mơ mơ thôi. Đứa ra. Đây là con gái đúng không? Đứng đó con gái mà. Mày có đi nhá. Mày. Mình đi đi.
Tôi thì mày vào bạn mày đi. Này bạn mày đi ra đi. Mình sắp hít à? Ba tung xe đây rồi. Mày đi tốt. Bạn đánh vô đây à? Tôi đánh ra xuồng. Mày tính cho tao không model cũng được. Tao không model. Tiên nó kinh rằng con tiên không biết được. Nó thẳng solo không mấy không được vào. Đúng. Bạn đứng đấy. À không, khi một cái đầu này. Không ơi. Tết máu đầu thì Phải lớn không? Đánh nãy giờ mà. Tôi không tiềm hút luôn ạ. Đích anh nhá. Anh vào đích mày có mấy tay anh đánh rất là lượt. Anh đánh cho mày. Mất skin. Quả mẹ nick kìa. Hôm qua thì đã mất mấy bao nhiêu năm nay rồi. Cùng với nhau. Alo. đi. Đấy, hai thằng. Ấy này cậu bạn. Ai chụp nó đúng không? Đúng rồi, lúc này. Tốt nhất cộng 5. Em biết cả. Có điện thoại nào? Tối Arsenal mạnh nhất. Tôi nó không được. Arsenal phải có Andy. Villa ít nhất là hai đấy nó là được. Ồ, Ồ nữa. Đầu đi một cái rồi. Đấy là đám cái thằng em quay ra. Trẻ quá. Con gì đây nó sầm mất ra phải đá con gì. Cứ ăn xôi không? Thôi gì? Ăn xôi gì anh mua? Đi. Không, ở đây người ta không bán xôi gì cũng được. Tôi trứng thịt nhé. Thì cứ mua đồ ăn của anh nhá. À. Đấy là sôi gì cũng được rồi. Không gọi mẹ mì tôm của quán ăn anh ạ. Gọi mẹ mì tôm của quán làm ăn. Đấy, em xem cho vui thôi, làm sao anh ạ? Phải bây giờ không? Thế bây giờ mà xem ăn đồ này. Đi mẹ. Vào đây quán này đi có mấy thằng nhân viên nó phá đồ lắm. Trắng bịt con mẹ. Có mất trận tiếp với trận này à? Trắng. Đi đi đó. Tiếp đi. Đưa về. Tôi thấy anh con nhìn là Gatsby. Có đứng trong cửa ấy.
chấp thằng này. Xong vào tay trong nhà. Nó lột đi mẹ hùng. Lên lên. Súng gì? Muốn phép không đấy? Ngoài. May đâu yếu. Đi như nào đây? Đi mới như nào? Không. Mày to quá rồi. Cái gì mà nó không làm chứ? Đây rồi. Dù cái tao hú mất cứu. Dù cái tao. Xoay cái chuẩn mẹ luôn. Nó thọt nữa. Dù đằng sau. Được rồi. Mẹ sáng quá. Thôi, chạy đi, tao chạy không được. Vãi lồi. Lucy, đấy, phải đưa chân lợi đúng không? Nó còn 5 bây giờ số điểm nó phải cao cho nó khỏe đấy. Anh có ăn đâu, anh kia đó ăn đầu tiên rồi. Dễ nhờ kia. Nhưng mà hai con đấy nó cứng. Ô, về một tiếng nổ chi. Nhìn mấy đâu cả đâu. Không áp đâu đi rồi. Đấy có anh xác định cái con nào. Điểm cái này nó thành Vanity quá. Vãi Vanity đã rồi. Đấy, tôi khỏe đấy. Sky trốn bỏ em luôn mà. Tôi khỏe. Còn bắp luôn. Trái nhưng mà ít ở trên 4 năm. Đánh anh có chịu được. Em tưởng nó chạy rồi. Có ski á. Bố mày ăn gọn vòng. Đúng. Cậu 10 về, 20. Mít ở trên tốt, dừng trên tốt, dừng trên mít rồi. Chưa đây nào. Có này, Không bắt được nó rồi. Đây này. Đây mà chi cái nhỏ. Đây á. Dụ cái đấy. Your work
decisions will haunt you. Mình chắc 6 này. Đau vãi lùi. Bỏ luôn luôn rồi. Nguồn dính bị đốt đến chết. Đấy. Cả lủng. B có tiếng. Lùi đi, lùi đi. Ăn được bài. They will fear the wild. Gì đây đây? Gì đây? Nhanh mà. Chờ một lúc đi nhanh cứt gì. Đây mà. Đi em xong mọi trận rồi mà bây giờ mới bắt đầu vào trận mới. Đây này. Trứng thịt. Luôn đi vào trận. Có giống nhau mình đã. Ngon đấy. Bao tiền? 35. Ở nhà đấy. Mắc. Đang bắn kia mà cứu cái bị xuống giặc à. Mà vẫn lên với ngồi mắc. Cái năm ngoái rồi trả lần đâu được. Mua 25 20. Rồi. Đéo cùng máu. Việt Nam nên đọc máy lòng kèm suất ngon lắm chỉ 30.000 rồi. Mà con vàng có 20 mấy nghìn một hộp. Nè, quá. Vào tầm 30 35 hết. 30 giờ quá phạm. Trời ơi, tao xuống dưới rồi Sàn ơi. Ở chân dưa bò thì bé 28.000 chỗ thử Việt đấy. Kiểu, nó nâng giá hết này kiểu nhanh nặng phát. Cái chỗ thử Việt anh chỉ có 28.000 đúng không? Làm giờ để 35 nè. Mà tôi có thử Việt ngon nữa nhỉ? Rồi, chạy lên trên là mình xem tập. Còn mà ăn không. Ô cái bịch trụ của mày. Đứng gần đó. Đứng gần đó. Xong rồi nếu phải có quy cái. Quy đấy. Thì là phải quy vào người không là ép cứ thua. Thì nó đang rồi. Phải kịp đâu. Khi kịp một quy này, một quy là chết thật nhất. À, một cắt chết thật nhất. Người thắng không sau nữa. Thắng không sau. Không chỉ là người đang chữa. Đúng rồi. Đó.
Tao chấm. Chết. Nhảy cổng. Nó nhảy cổng một thằng thôi, nhảy cổng một thằng thôi. Hả? Một thằng. 2 thằng luôn. Địch con mẹ mà cất rồi. Anh mà thấy như này nhá, anh chụp hạt luôn, đéo cho nó quay đầu luôn. Được ạ. Không kịp. Cùng ném nhẹ xuống qua cổng. Nỡ rồi. Thằng xây trong cổng. Tuấn Anh thôi, nỡ rồi, Tuấn Anh rồi. Quá rồi. Nhảy cổng mà. Cái gì ăn tắt xe lại. Trốn anh mày đây. Súng ra. Làm gì là bắn. Ăn đi. Tôi là kéo đường ra. Kéo không nhớ. Quá đồn thì là còn hơn một level luôn đấy. Đánh vào đây. Muốn là xẹt hơn. Chưa rồi đấy, đi xuống rồi. Ôi mày đánh được. Thằng cứt trước. Mày còn e không? Mày ra đấy làm cái gì? Mày đánh được. Đấy. Không bao rồi. Nhà mình á. Nhà mình. Anh gái. Hai con rồi anh vẫn đang nó Arsenal. Mấy cái lồn tu cha của cuốn chạy nhanh thế. Đi xuống á. Ô. Cái tao hú á. Lép. Linh cứu thằng đấy. Bịp còn mẹ nó đục rồi á. Nếu để ý. Ai? Nó không ra mà nó đứng ngay sát tường ra thôi. Xây ở garden. Xây ở garden này nha. Đấy. Đi garden. Đây garden này đây. Đó đâu. Nó đéo để ý là phải rồi. Cha cộng 4 với cả chó trở lại vứt cộng 4 cái khác cộng 3 con đấy. Nó giết tao xong nó bách về mà. Mày ở đây. Lết phá từ phố mày. Cụ hộp. Mày tháo nó bốt lên từ đây. Lết mày đổ thì dịch ra phải tí này. Trêu nó lịch lại cười đã chịu được.
Hiểu ra rồi. Kèm nó mỗi hai lần kia bằng hai thôi. Hai lần kia tránh cọc rồi đấy. Đánh xong chưa alo. Đánh này chơi cô này. Chơi không rồi nhá. Chơi vào ra. Không bắt đâu. Không lên quyền dự không nghĩa là nó không thể lên cái gì khác, mà cái gì đâu. Đầu đen chứ đúng chứ. Mà không quyền dự không đánh, mà không đánh. Xuống. Chơi đánh trận hay là chơi game gì? Kéo dưới sang. Quen. Kéo. Chuyện vẫn lại đâu. Dạ. Không đi dạo. Rồi. Nhảy đi. Một hai. Ra hai phát cùng rồi hai. Bắn thôi. Điều chuyển quả hay quá. Thằng rốn đường. Một đồ chứ không mấy đồ. Hai đồ, ba đồ.
Mạnh vậy mày. Đây đi. Lên tốt đi. Lên đi. Đánh đây. Ông nhảy là con xịt ạ. Xịt đâu? Xịt rồi. Mất bê. Có thể nào không chết? Không bị ăn được kìa, nhìn xem. Bổ quyết nữa là chết. Suy gì à? Cái này gì? Rồi, nào rồi. Đúng là thằng này. Rồi. Rồi. Đi còn cái gì ấy? Ở đây này. Vé tao bao nhiêu đấy? Nó đang tay mà. Để con này. Đưa đến nhà thôi.
từ đấy. Nhiều đây, của vợ này. Vâng. Nát à? Đối cũng là sắp ra Khác về giờ. Vừa mới ăn xong người ta mua xôi chè các kiểu ở đây ngồi đây rồi, giờ cũng đi ăn. Thật. thế rồi. Đúng một cái chào ăn cái này ngày đơn là cũng đi đâu gì người ta vừa lấy cái nhá. Kiểu gì? Kiểu 500 ấy. Qua ai? Gần đây đông lắm. Cứ to. Qua ai mà đông? Linh Dũng Thắng Nguyễn Văn Dũng Chí Biển gì đông, nói chung là đông lắm, không đến ở đâu. Mày lấy ngồi nhỉ? Nhau rủ ai ăn sớm vừa đi mua xôi về sau. Đây nó đã hết rồi em. Thôi đi. Ôi mình chắc là tay nữa. Ăn nữa rồi.
không thể thấy Em. Đấy, đi vô. đi bay về đâu. Chấm vậy Anh Mày có nhìn nhận tin đi. ra ngoài anh biết xảy ra luôn á. Để con núp, nó sẽ Này con đi to đi anh. Cho thêm tiền được không? Đánh 50 không? Cho tí lulu ấy. Đó. cái gì Lulu không có đâu. Có đánh con khác đi. Bây giờ anh có bất kỳ lulu là không có rồi. Có 50 này. Yumi. làm gì vậy Không, còn có sân Yumi rồi. Trời nó tải. Lấy con gì? Có đi trận Suraka Ma Sứ có chết rồi sẽ đẹp nhất rồi. Với cả rồi tí ủy viện có thần sứ. Rồi tính Ma Sứ đi cho anh một cặp. đi simulator Có cơn phát hiện chào nào lấy không?
Ủa? Vậy? Nhóc chết à? Thắng rồi. Cái thực hiện là thế đấy không? Đúng rồi đấy. Thiếu nó rồi. Đó là đồ à? Vì thế cháu bắt đồ chứ gì? Cái gì cơ? Để không nhận. Còn đây. Đây ta bỏ ra này. Xong trận chưa để vào gánh cho Đức. So với ngày đợt gặp với mùa rồi. Hai trận đấu luôn mà. Còn ăn mấu thì sao? Vứt cân mẹ ở đi. Mẹ, tôi anh cũng đang chạy như máy. Nào ở mặt đất. Gặp Trung Nam. Mua cây cả mua canh con phải chuyển ra giữa mua cây cả và xe ấy. Out to the mass amount of people. Well, you must have been so excited when you found out about Howard coming, because he's the flashlight on this amazing invention you had, right? Well, absolutely. You know, to make something succeed, the technology was a necessary but not a sufficient condition. That's how us engineers would phrase it. You needed the technology, but you also needed the content. Right. And all the canned music in the world is great. We all like to listen to our favorite stations, but that was not enough of a magnet to bring millions of people to satellite radio. Howard, you have brought
millions of Americans to space, to the satellite radio. And as happy as you are and I am, how about the guy driving in his car that can now listen to you in Kansas and Chicago, everywhere in the it's country? terrific technology. How about the freedom of not being censored? One of the main reasons I want to start this company is it pissed me off that they were like these stupid censorship rules that you can't say this word, you can't say that word. I love you, man. I really do. You have given us. I didn't know they had split the frequencies so that they could make two companies. XM literally copied our application at the FCC. Ugh. You mean, in other words, they benefited off of all of your hard work? Freeloaded. Yeah, freeloaded. So that has to drive you nuts. And, well, that's why I love this merger, because I love justice. You know, I'm a Libra. I like things to be balanced and justice. And I'm a Libra, too. Wow, we should get together. You two are couldn't be more different. No, but in a way, I know. But in a way, it's like you invent, like someone invents like a great game like baseball, and the last thing you need is someone that plays it incredibly well to get it out to people. And it's a merging of a lot of great creative people. It's really a fascinating thing. It's an amazing story, is what it is. Now, are you still an owner in the company, Sirius? Yes. You are. You still am. You still have stock in it. Yep. Do you sit on the board? I don't. I'd be pleased to. I'd be honored to, but I don't. But you have a lot of shares. Yeah, several hundred. Several 100,000? Yes. Wow. Out of Sirius's shares, unfortunately, that's not a lot. Right. Wow, so that's worth 50 grand. Right. Did you sell? But did you sell off your main interest? Yes. Fortunately, I did. And you did because I needed that money to fund the biotech company. Wow. And the biotech company now is a huge Doing company. very well. Yeah, it's a publicly traded company, been profitable for 3 years, growing 40% a year. And now, one question for Siobhan, okay? Did you find that your reception in boardrooms and in offices where you have to go and pitch your ideas changed once you changed your sex? I think it did, Robin. Yeah? Honestly, I think it did. I mean, when I first changed and walked in, it was really funny. Sometimes, people would like spill their coffee on the table. They'd be so shocked. Yeah, when I met Martine, I didn't know what the hell to do. Like, I'll tell you what happened. Tim came to me and says, Martine is here, who invented Sirius satellite radio, Martine Rothblatt. And I was like, oh, I gotta meet Martine. I go, what is he, French? Martine? Is he French? I knew it was a dude. From another country. Yeah, I didn't know anything about this. So Tim goes, listen, I'm just going to give you a heads up. I don't know what's going on. And, Martine, I think he goes, Martine's a guy, but he might have had a sex change operation. I go, well, what do I do? What are we dealing with? I said, I don't care. I don't care if he converted himself into a tiger. I got to meet him. And that's what the Wall Street people said. They said, finally, Martine, we don't care if you come to work in a monkey suit. If you make as much money for us as you did at Sirius and at Pan Am Sat, we're happy. Yeah, because you don't really try to look super femme. No, you don't. I'm just myself. I actually don't care if people call me she or he. I thought that the day after I met you, you guys talked for 15 minutes about as man and woman, was the funniest 15 minutes I ever heard. Could you convert yourself into a tiger if you wanted to? You seem to be a real genius. What was in the operation? Did that make you feel better? Were you like really upset in your personal life? I feel really happy. You hated your penis, or no, I didn't hate it. I had I loved my penis. I still have my penis. It's just an inner rather than an outer. I see. And you were able to have orgasm with that thing? Absolutely. No kidding. Yeah, it's the difference between like a rocket ship and Krakatoa east of Java. I mean, and a healthy sex life with your wife. Very happy. Where is let me meet your wife and your daughter, and at least pay homage to your great family and what you've done. Martine Rothblatt is really an incredible human being. In my lifetime. And how did you tell? I mean, how do you tell your wife? Were you open about this all the time during your marriage, or when did you have to say, look, there's a woman inside this man? After I was so sure that she loved me so much that she'd never leave me. Oh, right. Wow. You wouldn't have gotten the operation if she would have left you. Absolutely not. I love her first and foremost. Wow. And how do you tell your daughter? I mean, all of this is very... it's a step you don't know how the outcome, what the outcome will be. We live in a great country, and fortunately, our kids are great kids, and each of them were totally open-minded. And our family's main motto is like cherish diversity. Wow. That's beautiful. Hey, look at your beautiful daughter. First, I'll say hi to your daughter. So your life was saved by your dad. You got to be a good girl, right? You better behave yourself. That's right. Yeah, I definitely have to say that I owe, my life. You call your dad or your mom? My dad. Yeah, like mom
mom junior or something. No, I'm her dad. I'm proud to be her dad. Right. You're the dad. I have one mom, so I already, that Right. position's already filled. Everybody thinks you're real hot, by the way. How old are you? I'm 22. Too young for me. Well, not really. Not really. I gotta say, Martine, you and your wife, you do something right because she's beautiful. Yeah. Thank you. That's right. And that's the most important thing in the world. And you are Bina, right? Is that Right. your name? You Right. are Martine's wife. Now, it must have been a shock to you when Martine said, not only did I invent satellite, but I'm going to go become a woman. And you decided to stay with Martine, Yeah, right? how did that happen? I mean, were you aware that anything was going on? No, I wasn't. I was really sort of in the dark on that one. Did you take it as an insult at first? Like, what's the matter? Don't you want to have sex with me and stuff? No, not at all. Really? It didn't come across that way at all. Yeah. It was Did you ever just like- consider leaving and going, like, you must miss Or penis you on some must have level? said, what is I this didn't going to do consider. to us? I didn't consider it at all. I don't know if I want to hear this conversation. Do you ever ask your parents what it is they do in the bedroom? I'm trying to figure it out myself. No, I can't say I ever did. That's just one. I mean, do you ever ask your parents? I mean, No idea. You can blame your father because he invented the only reason we can talk like that. But being I mean, it had to be an adjustment in the bedroom, right? You were used to having sex a certain way, and now you were having sex with a woman, right? Well, I'm open. I You was are. very open because I love Martine, so I'm a Martinisexual. Right. And so it's just we're just together. We can do so many things. So for us, You don't miss penis. No. You've never said to yourself, maybe I need to go get a guy on the side every once in a while. Did Martine have a beautiful penis? Was it a terrible thing to see it go? No, I mean, it wasn't yeah, a wasn't terrible. there You know why? kind of You know why it wasn't What? a terrible thing to see it go? Because I wanted Martine to be fulfilled, Right. to be happy, to be a person. We only live this one But life. even, I mean, as, they always say, I watch these documentaries, they say there is like a grieving process because you're losing something. You lost go Martin. through a lot. You go through a lot. I mean, it's tough because you're also forming a new personality. We had to Yeah. go through a lot of versions of Martine. Did you I don't lose? think a lot of people would show up at my penis's funeral. Was it weird the first time? No one would come pay the respects. Was it weird the first time Martine took his clothes off as that Martin became Martine, and then you saw no penis there? Well, we Was did it together, so we went through the whole process together. So it was And it's gradual, It's right. It gradual. doesn't and then- happen overnight. Yeah, and then the surgeries in the hospital, and I was there for all of that, and it's really. And the first time you had to make love to Martine as opposed to Martin, it had to be very, very confusing to you, right? I mean, It was not confusing. I think that because I love Martine so much, I'm in love with Martine's soul. So right. it's just a different kind of love than some people have. You're talking I about would only say the physical, so. only physical for you. It has to be, it has to be just a vagina, just a penis. Well, it's really not so with us. It's everything. Like See, that's it's every love. touch. Yeah. It's like That's everything. real love. I couldn't That's get- a love of a person. I could get dated to stay with me over a little heroin. Oh, here you go again. Now, your daughter's name is Genesis, right? Yes. That's a very Yeah. nice name. Yes. And Genesis, do you get embarrassed at all at first when your dad starts coming around dressed as a woman? It must have been difficult for you. Well, yeah, Martine dresses pretty unisexual, and I had to say it was probably harder when I was in school, when it first happened. Yeah, I was going to say, how old were you? I was 10. Oh! It's a big adjustment. Yeah, I mean, being the youngest of four, I mean, like, I'm sure my older siblings probably didn't have as much trouble with it. It wasn't really a problem for me, but, friends at school would say stuff like, oh, your dad's a, woman now. Are you going to be a man when you grow up and stuff like that? Right. Kids are so understanding, yes. Where are those kids now? Where are those kids now? Because you ain't no man. Hey, Bill, you're on the air in Battle Creek, Michigan. You're on the air with Martine Rothblatt, who invented Sirius Satellite Radio. It was a dream in her head, and she came up with this idea, and now it is a reality. Go ahead, Bill. Well, thanks for taking my phone call, Howard. My question is, I saw something at the auto show where some newer cars will come out with Sirius streaming video. Is that true? Yeah. Yeah. Yes. Was that always the dream, too, Martine, that you could stream video? Exactly. All we had to do is we had to wait until the digital video compression caught up with the digital audio compression, and that's now happening. So, by the way, another benefit of the merger is that if we had the full spectrum that we originally discovered and were intended to have, then we could always stream video along with audio. Wow. So what you're saying is when the FCC decided